Xin chào các bạn. Trong trading, nhiều người tập trung vào chiến lược nhưng lại bỏ qua một yếu tố cực kỳ quan trọng, đó là cách vào lệnh. Bạn có một setup tốt nhưng nếu entry sai hay là vào lệnh sai thì tỷ lệ risk reward sẽ xấu, dễ bị quét stop loss. Và đây là lúc những loại lệnh nâng cao như là buy stop limit và sell stop limit phát huy sức mạnh. Đây không phải là những lệnh cơ bản, nhưng nếu bạn hiểu và dùng đúng, bạn có thể vào lệnh tại những vùng giá đẹp, chính xác hơn và an toàn hơn. Chúng ta hãy cùng tìm hiểu về nó trong video này nhé. Để có thể tự học Forex một cách bài bản, các bạn hãy bấm vào nút đăng ký ở phía dưới video này. Team đã tổng hợp kiến thức về Forex theo từng danh sách phát. Khi click vào tên kênh, các bạn có thể tìm đến phần danh sách phát quan trọng này. Bên cạnh đó, bạn có thể truy cập vào website của kênh Tự học Forex. Chúng tôi đã để trong phần mô tả của mỗi video. Bạn có thể truy cập trực tiếp vào website để cập nhật những thông tin mới nhất và chính xác nhất về thị trường này. Khi thực hiện các cái lệnh giao dịch thì chúng ta hay dùng những cái lệnh như là vào lệnh trực tiếp với giá hiện tại của thị trường. Ví dụ ở đây các bạn đặt cái khối lượng giao dịch này, sau đó các bạn bấm vào cái nút buy, nút sell để thực hiện với giá hiện tại của thị trường luôn. Hoặc là các bạn thực hiện những cái loại lệnh chờ như là buy limit, buy stop, sell stop. Những cái lệnh chờ đó khá là phổ biến trên nền tảng MetaTrader 4 hoặc là MetaTrader 5. Tuy nhiên, có bao giờ các bạn gặp phải tình huống như thế này chưa? Đây là chẳng hạn như cái tình huống này nhé. Các bạn tính rằng nếu như giá nó vượt quá cái ngưỡng này, nó đi xuống thì khả năng cao nó còn đi xuống nữa. Thế thì các bạn đặt một cái lệnh sell stop tại cái vị trí này. Và khi giá nó vượt quá cái vị trí này thì cái lệnh đó nó sẽ khớp chuyển thành một cái lệnh sell. Và các bạn bán ở cái mức giá ở phía dưới đây. Tuy nhiên có nhiều những cái trường hợp đó là giá nó đi xuống một đoạn, sau đó nó đi lên như thế này và tiếp đó thì nó mới đi xuống. Đấy. Và nếu như trong những cái tình huống như thế này xảy ra, các bạn đã thực hiện một cái lệnh bán tại cái vị trí ở phía dưới đây, thì khi giá nó đi lên như thế này các bạn rất bị tâm lý, đúng không ạ? Và có nhiều bạn thì thậm chí các bạn đặt stop loss ở vị trí này. Đấy, các bạn đặt stop loss ở vị trí này thì khi giá nó đi lên như thế, nó sẽ hit stop loss của các bạn trước khi nó đi xuống và dẫn đến cái lệnh của các bạn bị thua lỗ. Đối với tình huống buy thì cũng có nhiều trường hợp như vậy. Chúng ta thực hiện một cái lệnh mua khi giá nó đi lên, và có nhiều trường hợp giá nó đi lên sau đó nó đi xuống và bắt đầu nó mới đi lên tiếp như thế này. Thế thì để tránh những cái hiện tượng này, các cái nền tảng giao dịch như là MetaTrader 4 hoặc là Ctrader họ đã phát triển ra những cái loại lệnh khá là hay, rất là tối ưu cho các chiến lược giao dịch và đặc biệt dùng tốt cho các cái tình huống như thế này. Cụ thể đó là buy stop limit, sell stop limit. Hãy cùng xem cách nó hoạt động như thế nào nhé. Trước tiên chúng ta tìm hiểu về lệnh chờ mua nâng cao buy stop limit. Nếu như đối với lệnh buy stop, khi giá nó vượt lên và chạm vào một cái ngưỡng nhất định như thế này, lệnh sẽ chuyển thành một cái lệnh mua tại ngay cái vị trí đó luôn đấy. Thì đối với lệnh buy stop limit, nó sẽ có một cái cách hoạt động khá là thông minh như thế này ạ. Ở đây khi các bạn đặt lệnh thì các bạn sẽ cần phải bắt buộc đặt hai cái giá trị. Thứ nhất đó là giá kích hoạt lệnh, và thứ hai đó là stop limit price. Đây sẽ là cái nơi chúng ta thực hiện một cái lệnh mua tại cái vị trí này đấy ạ. Cách hoạt động của nó sẽ là như sau ạ. Với lệnh buy stop limit nhé, thì cái ngưỡng giá kích hoạt là cái ngưỡng price này nó sẽ cao hơn so với ngưỡng stop limit price. Khi giá nó đi lên, nó chạm vào cái ngưỡng giá kích hoạt này thì cái lệnh của chúng ta nó sẽ chuyển cái ngưỡng stop limit price này sẽ trở thành một cái lệnh buy limit. Đó thì các bạn lưu ý nhé. Nhấn mạnh lại đó là nó sẽ chuyển thành một cái lệnh buy limit tại cái vị trí phía dưới đây. Đó. Thế thì khi mà nó chuyển thành như thế thì lệnh của chúng ta nó sẽ chưa được khớp tại cái vị trí phía trên này. Ở đây nó mới chỉ là một cái ngưỡng kích hoạt để chuyển từ cái lệnh buy stop limit thành cái lệnh buy limit tại cái vị trí phía dưới đây. Đó. Và trong trường hợp giá nó đi xuống, nó chạm vào cái ngưỡng giá stop limit price này thì cái lệnh buy stop limit này nó mới chuyển thành một cái lệnh mua. Và lúc này lệnh mua nó sẽ được thực hiện tại cái vị trí phía dưới đây thay vì mua ở cái ngưỡng phía trên. Chính vì việc mua ở cái ngưỡng phía dưới như thế này cho nên là cái lệnh nó sẽ có được cái lợi thế hơn rất là nhiều. Tỷ lệ risk reward cho các cái lệnh giao dịch của chúng ta sẽ tốt hơn, sẽ tránh được cái tình huống fall break. Và ở cái giai đoạn sau, khi mà giá nó đi lên và lúc này thực sự giá nó phá cái đỉnh đây thì cái lệnh của chúng ta nó sẽ có lãi nhiều hơn so với việc chúng ta thực hiện cái lệnh mua ở đây. Đối với lệnh sell stop limit thì cách hoạt động của nó cũng tương tự như vậy, nhưng mà nó theo chiều ngược lại thôi. Nó cũng sẽ có một cái ngưỡng giá kích hoạt ở phía dưới khi mà giá đi xuống cái ngưỡng ở phía thấp này. Giá nó đi xuống xong, bắt đầu nó có một cái nhịp hồi lên và chạm vào cái ngưỡng stop limit price này. Lúc này thì cái lệnh sell stop limit nó mới chuyển thành một cái lệnh sell, và lệnh sell được thực hiện ở cái ngưỡng phía trên cao hơn so với cái ngưỡng này, và cũng sẽ giúp cho cái lệnh của chúng ta có lợi thế hơn. Các bạn có thể so sánh luôn với những cái hình ở phía bên phải mà tôi đã vẽ ra đây.
Thì với những cái lệnh sell stop hay là buy stop ấy thì cái ngưỡng giá thực hiện lệnh giao dịch của chúng ta nó sẽ không tốt bằng những cái lệnh sell stop limit như thế này. Tuy nhiên nói như thế không phải là những cái lệnh sell stop này là những cái lệnh mà chúng ta không nên dùng đâu nhé. Có nhiều trường hợp thì chúng ta dùng cái lệnh sell stop hoặc là buy stop nó lại tốt hơn so với sell stop limit hoặc là buy stop limit. Đó sẽ là những cái trường hợp như thế nào ạ? Nhìn vào cách hoạt động như thế này thì các bạn có thể suy ra được luôn, đúng không ạ? Nó sẽ phù hợp khi mà thị trường đi nhanh. Đấy, các bạn hình dung nhé, giá nó đi xuống và nó đi xuống một mạch luôn, chứ nó không có một cái nhịp hồi lại như thế này. Thì rõ ràng những cái lệnh sell stop hoặc là buy stop nó sẽ tốt hơn so với lệnh sell stop limit và buy stop limit. Những cái lệnh sell stop limit và buy stop limit nó sẽ phù hợp cho những cái trường hợp mà thị trường nó không di chuyển quá mạnh. Nói như thế nhưng mà trong thực tế giao dịch thì chúng ta không thể đoán trước được thị trường nó như thế nào, đúng không ạ? Chúng ta chỉ dự đoán theo xác suất mà thôi. Và rõ ràng với những cái lệnh sell stop limit hoặc là buy stop limit, chúng ta thực hiện những cái lệnh giao dịch ở những cái vị trí tối ưu hơn như thế này thì nó sẽ có lợi thế hơn và an toàn hơn so với việc chúng ta sử dụng lệnh sell stop và lệnh buy stop. Cụ thể về cách thực hiện lệnh sell stop limit và buy stop limit ấy, thì rất là lưu ý, đây là những cái lệnh nâng cao cho nên nó chỉ có trên những cái nền tảng phát triển sau như là MetaTrader 5 hoặc là CTrader. Ví dụ trên Internet ấy, thì các bạn chỉ có thể sử dụng trên MetaTrader 5. Thế còn với sàn IC Market thì các bạn có thể sử dụng trên MetaTrader 5 hoặc là CTrader. Bởi vì CTrader ấy thì nó có hỗ trợ trên cái sàn IC Market này mà. Tuy nhiên với nền tảng CTrader ấy, thì cách thao tác cũng như là cái hoạt động của cái lệnh sell stop limit và buy stop limit thì nó không hay bằng cái nền tảng MetaTrader 5. Đấy, cho nên là ở đấy thì tôi nghĩ là các bạn nên sử dụng cái nền tảng MetaTrader 5 để có thể sử dụng tốt các cái lệnh giao dịch này. Và với những cái lệnh nâng cao ấy thì các bạn cũng không thể thực hiện thao tác nhanh ở trên màn hình thông qua việc là các bạn bấm vào cái nút buy sell hoặc là các bạn bấm lên trên màn hình, các bạn chọn vào sell stop limit hay là buy stop limit ở trong cái phần này. Ở đây thì nó chỉ có sell limit hoặc là sell stop, rồi là buy limit hoặc là buy stop, tùy vào việc là chúng ta bấm lên trên phía trên cái ngưỡng giá hiện tại hoặc là bấm xuống phía dưới ở cái ngưỡng giá hiện tại. Đó. Khi này muốn thực hiện các lệnh nâng cao đó, các bạn sẽ cần phải vào cái nút New Order đây. Các bạn bấm chọn giúp tôi vào đây nhé. Khi bạn bấm vào New Order thì nó sẽ hiện cái bảng này lên. Và ở đây các bạn chọn giúp tôi cái mục tay này, các bạn chọn vào Pending Order. Và cái phần phía dưới này nó lại có một cái mục tay tiếp. Đấy, các bạn chọn vào đó, các bạn bấm vào Sell Stop Limit hoặc là Buy Stop Limit. Ví dụ ở đây tôi muốn thực hiện một cái lệnh bán khi mà giá nó đi xuống nhé. Đấy, thì tôi sẽ chọn vào Sell Stop Limit này. Và ở đây thì khi đặt lệnh như thế này, trước tiên chúng ta sẽ đặt khối lượng giao dịch. Đấy, thì phần khối lượng này các bạn biết rồi cho nên là tôi sẽ không đặt lại ở đây nhé. Tôi vẫn để là 0.01 lot thôi. Chúng ta sẽ quan tâm đến hai cái ngưỡng giá đặc biệt, đó là cái ngưỡng price và ngưỡng stop limit price. Khi mà chúng ta đặt cái lệnh sell stop limit ấy, thì chúng ta phải đặt cái ngưỡng price này thấp hơn so với ngưỡng stop limit price. Chẳng hạn ở đây tôi tính toán rằng khi mà giá nó vượt quá cái ngưỡng này thì tôi sẽ thực hiện một cái lệnh bán. Đó, thì tôi sẽ đặt cái ngưỡng price tại cái mức giá này. Và tôi kỳ vọng rằng giá nó đi xuống một chút, sau đó nó vòng lên rồi nó mới đi xuống nữa. Đó, thì cái ngưỡng stop limit price này tôi sẽ đặt tại cái vị trí phía trên đây. Cụ thể là gì ạ? Ví dụ cái mức giá phía dưới này thì nó tương ứng với cái ngưỡng giá đó là 4375 chẳng hạn. Ở phía trên nó là 4408. Đấy, thì cái mức giá price này tôi sẽ để ở đây là 4375. Đấy, thế còn cái mức stop limit price này, cái nơi mà tôi muốn thực hiện một cái lệnh sell ấy thì tôi sẽ đặt là 4408. Đấy, tức là tôi sẽ bán khi mà giá nó đi lên phía trên này. Các bạn đặt lệnh đúng cái cú pháp thì nó mới hiện cái nút place này lên để các bạn tiến hành đặt lệnh chờ. Đấy, thế còn nếu như mà các bạn đặt sai cú pháp thì cái nút này nó sẽ không sáng lên đâu. Đấy, chẳng hạn tôi sẽ đặt cái ngưỡng này thấp hơn cái vị trí đây nhé. Ví dụ cái mức giá đó là 4200. Đó, thì các bạn có thể thấy là tôi không thể bấm vào nút place này để đặt lệnh. Đấy, thì tôi sẽ phải sửa lại ở đây đó là 4408. Ở đây thì các bạn thấy là có cái ngưỡng slot và ngưỡng take profit. Thì rất là lưu ý, cái ngưỡng slot và take profit này là cái ngưỡng mà chúng ta tính so với cái mức giá stop limit price. Tức là cái vị trí slot cho cái lệnh sell nó sẽ cần phải cao hơn cái ngưỡng giá 4408. Thế còn take profit nó sẽ phải thấp hơn cái mức giá 4408 này. Đấy, nó vẫn có thể cao hơn cái mức giá price nhé, cái take profit này, nhưng mà nó phải thấp hơn cái mức giá này. Đấy. Tất nhiên các cái vị trí này chúng ta hoàn toàn có thể sửa sau cũng được. Ở đây thì tôi sẽ bấm để đặt lệnh nhé.
Tôi sẽ xóa mấy cái đường này đi này. Đây thì các bạn có thể thấy này, khi tôi đặt một cái lệnh sell stop limit, nó sẽ hiện lên đây hai đường. Đường thứ nhất đó là đường kích hoạt, và đường thứ hai đó là nơi mà chúng ta sẽ thực hiện một cái lệnh sell. Đó. Trong trường hợp chúng ta muốn sửa cái lệnh này thì chúng ta sẽ kích đúp vào cái lệnh đó. Ví dụ đây tôi sẽ đặt thêm cái vị trí stop và vị trí take profit nhé. Vị trí stop này tôi sẽ để là 4550 chẳng hạn. Vị trí take profit thì tôi sẽ để là 4200. Và sau đó tôi bấm vào modify. Đấy. Nó xa quá thì tôi sẽ kéo vào đây. Đấy, tôi thả để cho nó gần cái vị trí này. Và đây thì tôi cũng sẽ kéo để đến đây thôi. Đấy. Thế thì các bạn có thể thấy này, cái vị trí stop và vị trí take profit là phải so với cái vị trí mà chúng ta đặt ở phía trên này, chứ không phải là cái vị trí này đâu ạ. Đối với cái lệnh buy stop limit thì chúng ta sẽ thực hiện ngược lại nhé. Chúng ta cũng sẽ vào new order và tiến hành các cái thao tác tương tự thôi ạ. Chúng ta chọn vào pending này, rồi là buy stop limit. Đặt đúng cú pháp thì chúng ta có thể thực hiện lệnh giao dịch. Vâng, và những cái hướng dẫn trên đây cũng là toàn bộ những cái nội dung liên quan đến cái lệnh buy stop limit và sell stop limit mà tôi muốn giới thiệu đến các bạn. Đây là những cái lệnh rất là tuyệt vời, rất là tối ưu khi các bạn muốn thực hiện lệnh giao dịch tại những cái vùng giá đẹp. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Các bạn muốn tìm hiểu thêm nhiều video hữu ích nữa liên quan đến lĩnh vực Forex thì nhớ đăng ký kênh để có thể cập nhật những thông tin mới nhất nhé. Nếu có thắc mắc gì, các bạn có thể để lại bình luận ở bên dưới video. Team sẽ hỗ trợ và trả lời các bạn trong thời gian sớm nhất. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.